Giải thích về bệnh thận mạn tính. Bệnh thận mạn tính là một tình trạng bệnh lý đặc trưng bởi tổn thương tiến triển và suy giảm chức năng thận. Đáng lo ngại là phần lớn những cá nhân này không nhận thức được tình trạng bệnh của mình. Vai trò quan trọng của thận. Trước khi đi sâu vào các đặc điểm cụ thể của bệnh, chúng ta hãy thảo luận vắn tắt về thận và chức năng của chúng. Thận đóng nhiều vai trò sống còn trong việc duy trì sự cân bằng nội môi của cơ thể. Chúng loại bỏ các sản phẩm chất thải, độc tố và lượng nước dư thừa từ huyết tương, sau đó được đào thải ra khỏi cơ thể qua nước tiểu. Thêm vào đó, chúng hỗ trợ sản xuất các hormone cần thiết cho quá trình tạo hồng cầu và chuyển hóa vitamin D thành dạng hoạt động, giúp cơ thể sử dụng được. Các yếu tố nguy cơ của bệnh thận mạn tính. Có rất là nhiều yếu tố có thể gây ra hoặc làm tăng nguy cơ phát triển của bệnh thận mạn tính ở một cá nhân. Một số yếu tố này là không thể tránh khỏi. Ví dụ, nguy cơ của quý vị vốn đã cao hơn nếu có tiền sử gia đình mắc các bệnh di truyền nhất định, chẳng hạn như bệnh thận đa nang, hoặc một số bệnh tự miễn như lupus ban đỏ hệ thống hoặc bệnh thận IgA. Các khiếm khuyết cấu trúc ở thận cũng có thể dẫn đến suy thận và nguy cơ này cũng tăng lên theo tuổi tác. Hơn nữa, các bệnh lý nội khoa phổ biến khác có thể làm tăng nguy cơ mắc bệnh thận mạn tính, bao gồm đái tháo đường, cả type 1 và type 2 là nguyên nhân hàng đầu gây bệnh thận. Tuy nhiên, bệnh tim mạch và béo phì cũng có thể góp phần gây ra tổn thương dẫn đến suy thận. Các vấn đề về đường tiết niệu và tình trạng viêm ở các bộ phận khác nhau của thận cũng có thể dẫn đến suy giảm chức năng thận kéo dài. Cuối cùng, việc sử dụng nặng hoặc kéo dài các loại thuốc, ngay cả các thuốc không kê đơn thông thường và hút thuốc lá cũng có thể là các yếu tố góp phần gây ra bệnh thận mạn tính. Vậy triệu chứng của bệnh thận mạn tính là gì? Thường thì không có dấu hiệu nào biểu hiện ở các giai đoạn sớm của bệnh thận mạn tính. Khi bệnh thận tiến triển, quý vị có thể bắt đầu nhận thấy các triệu chứng sau: buồn nôn và nôn, co rút cơ, chán ăn, phù ở bàn chân và mắt cá chân, da khô và ngứa, khó thở, khó ngủ và thay đổi về lượng nước tiểu hoặc quá nhiều hoặc là quá ít. Tuy nhiên, những triệu chứng này thường biểu hiện ở các giai đoạn muộn hơn nhưng cũng có thể xảy ra ở các rối loạn khác. Do đó, đừng tự động cho rằng mình mắc bệnh thận chỉ dựa vào các triệu chứng này. Chẩn đoán bệnh thận mạn tính. Điều quan trọng là ngay cả trước khi xuất hiện bất kỳ triệu chứng nào, các xét nghiệm máu thường quy có thể chỉ ra các giai đoạn sớm của bệnh thận mạn tính. Việc phát hiện bệnh càng sớm thì việc kiểm soát càng dễ dàng. Điều này nhấn mạnh tầm quan trọng của việc kiểm tra sức khỏe định kỳ với bác sĩ. Các xét nghiệm hình ảnh khác nhau, chẳng hạn như siêu âm hoặc chụp cắt lớp vi tính CT có thể được thực hiện để giúp bác sĩ đánh giá kích thước và cấu trúc của thận, cũng như đánh giá bất kỳ tổn thương nào, viêm hoặc sỏi thận có thể nhìn thấy được. Trong một số trường hợp, sinh thiết thận có thể cần thiết, trong đó một mẫu mô nhỏ được lấy bằng kim và gửi bác sĩ giải phẫu bệnh để phân tích thêm. Cách điều trị bệnh thận mạn tính. Việc điều trị bệnh thận mạn tính được xác định bởi nguyên nhân cơ bản khiến thận của quý vị không hoạt động bình thường. Giải quyết nguyên nhân là tối quan trọng vì nó dẫn đến giảm các biến chứng và giảm sự tiến triển của bệnh. Ví dụ, đạt được kiểm soát huyết áp tốt hơn, cải thiện huyết áp, đường huyết ở bệnh nhân đái tháo đường và giảm cân thường là những can thiệp chủ chốt. Tuy nhiên, tổn thương thận hiện thường không thể hồi phục các biến chứng cá nhân khác nhau, nhưng điều trị có thể bao gồm hạ huyết áp, thuốc lợi tiểu để giảm ứ dịch và phù, thuốc bổ sung để giảm thiếu máu, statin để giảm cholesterol hoặc thuốc để bảo vệ xương và ngăn ngừa vôi hóa mạch máu. Chế độ ăn ít protein cũng có thể được khuyến nghị vì nó làm giảm lượng chất thải mà thận của quý vị cần lọc từ máu. Những biện pháp này không chỉ có thể làm chậm tổn thương thận mà còn cải thiện sức khỏe tổng thể của quý vị. Suy thận giai đoạn cuối và các lựa chọn điều trị. Khi tổn thương thận đã tiến triển đến mức khoảng tầm 90% chức năng thận bị mất và chúng không còn hoạt động đủ để duy trì sự sống. Tình trạng này được gọi là suy thận giai đoạn cuối. Tuy nhiên, vẫn còn các lựa chọn được điều trị, đó là lọc máu. Lọc máu sử dụng một máy để lọc độc tố và loại bỏ các lượng nước dư thừa khỏi cơ thể quý vị, các nhiệm vụ mà thận quý vị không còn thực hiện được nữa. Khi có thể, ghép thận là liệu pháp ưu tiên. Nếu quý vị mắc bệnh thận, có những lựa chọn lối sống quan trọng mà quý vị có thể thực hiện. Chúng bao gồm bỏ thuốc lá, tiêu thụ rượu, có chừng mực, và nếu quý vị thừa cân hoặc béo phì, hãy nỗ lực giảm cân. Duy trì hoạt động và tập thể dục có thể giúp ích không chỉ trong việc kiểm soát cân nặng mà còn làm giảm mệt mỏi và căng thẳng. Sống chung với suy thận mạn là một thách thức, nhưng có nhiều phương pháp giúp người bệnh thoải mái hơn trong thời gian dài và vẫn có hy vọng, ngay cả ở giai đoạn muộn. Chúc mọi người khỏe mạnh.